đương đại tại Việt Nam. Ông tôi nói rằng có một loại thuốc ho hiệu quả. Ông cho tôi dùng mỗi lần bị ho. Và những người tôi yêu thương cũng dùng thuốc ho đó mỗi khi bị ho. Thuốc ho bổ phế Nam Hà Chị Cái Lộ được bào chế từ các thành phần thảo dược, chữa ho tiêu đờm, chuyên trị ho cảm, ho gió, ho khan, viêm phế quản. Bổ phế Nam Hà, thuốc ho cho người Việt. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước